Himarket.vn xin chào bạn, hôm nay sẽ giới thiệu đến các bạn một dòng máy khoan đầu cạc 13 ly của thương hiệu Makita Nhật Bản. Đó là máy 6307 và giờ mình sẽ mở hộp ra cho bạn xem điều kiện trong chúng ta mua máy về. Đây là máy chúng ta. Đi kèm với nó chúng ta sẽ có sách hướng dẫn sử dụng, phiếu hành chính hãng của thương hiệu Makita. Và linh kiện kèm theo ta sẽ có thêm cái khóa nữa, khóa đập khoan, vì khóa rất là dài, ta sẽ có đủ lực để nó siết chặt được cái đập khoan chúng ta. Và đây là cái máy chúng ta 6307, thiết kế ngoài bằng chất liệu nhựa cao cấp này. Và dòng này được sản xuất tại Nhật nha các bạn, chính hãng Nhật 100%. Và khi mua máy về các bạn lưu ý những cái thông tin mà chúng ta cần để biết được ở đâu để thật đâu là giả, thì trên thân của cái máy chúng ta sẽ có logo của Makita được in lên đây và có một tem chống hàng giả này nữa. Và sau đây sẽ có thông số kỹ thuật của máy chúng ta, sử dụng điện 220 đến 254, công suất 530W, tốc độ là từ 0 tới 2500 vòng phút, thì nó sử dụng cái còi điều khiển của vô cấp. Tùy thuộc vào các bạn bóc mạnh hay nhẹ, tốc độ sẽ đi nhanh hay chậm. Và ở đây chúng ta sẽ có thêm một từ ngạc đảo chiều. Đây, cái ngoài bằng chất liệu nhựa cao cấp, mình cầm rất là êm tay. Và thì mình đã vừa giới thiệu đến các bạn dòng máy khoan 6307 chính hãng Makita Nhật Bản, được sản xuất tại Nhật Bản. Cảm ơn các bạn đã xem video, xin chào các bạn. Và nếu các bạn muốn đặt hàng thì có thể gọi đến line 08 51 9. Cảm ơn bạn, xin chào các bạn.